tôi cảm thấy là tôi là trước khi học mà không có gọi là kiến thức trong đầu thì chạy quảng cáo quả thật là đốt tiền vào quảng cáo mà không ra đơn. Sau khi học của thầy, đúng cảm nhận của tôi hôm nay là chạy áo gió tự mình làm ra, và chưa bao giờ tôi cảm nhận được nhiều inbox và comment như hôm nay, trả lời không ngớt và đơn thì khá hơn rất là nhiều. Sau khi học khóa học của thầy, mình đã tự chạy được quảng cáo, mình ra rất nhiều đơn nên mình rất hài lòng về khóa học của thầy. Qua khóa học thực chiến bán hàng của anh Đinh Đức Tùng thì mình đã có được cái hiệu quả bán hàng rất là tốt. Mình đã tự chạy được quảng cáo và đọc các chỉ số trên Facebook. Đặc biệt là đến tháng thứ 2 và tháng thứ 3 thì mình đã có sự đột biến là tăng lên đến 60% về doanh thu. Và điều quan trọng nhất là lượng đơn hàng đến từ online đã tăng rất ổn định.